phần nói của bạn. Và phần cuối cùng sau đây sẽ là giải đáp thắc mắc và các câu hỏi mà các bạn đã gửi về ACET. Và chúng mình cũng đã thu thập được ở đây các câu hỏi như sau ạ. Câu thứ nhất là Is it okay if I speak in less than 1 minute in part 2? No, less than 1 minute is too short. You remember the examiner needs to hear you using the language. They need to have time to mark you. So 1 minute doesn't really give them time. Make it as close to 2 minutes as possible, and let the examiner stop you also. So don't just stop yourself because you don't really know how long you're taking to do it. So just continue speaking, estimate your time, but don't stop speaking, and the examiner will tell you when. If you stop in 1 minute, he may not be able to mark the language that he needs. Câu hỏi thứ nhất, bọn mình nhận được là ở trong phần bài nói thứ hai thì có ổn không nếu như mà tôi chỉ nói trong vòng 1 phút thôi. Và thầy vừa trả lời là 1 phút là quá ngắn và không đủ thời gian để giám khảo có thể thu được đủ thông tin và đánh giá phần nói của bạn. Họ cần thời gian để đánh giá việc sử dụng ngôn ngữ, từ vựng, ngữ pháp của các bạn. Và bạn nên nói ít nhất là xấp xỉ 2 phút. Và tất nhiên là bạn không thể nào biết được mình đã nói được bao nhiêu lâu. Bạn không nên tự dừng mà hãy cứ để giám khảo dừng bạn lại. Như thế không sao cả. Câu hỏi thứ hai bạn mình nhận được là Can I make up stories during the speaking test? Remember, the speaking test is not a true and false test. So, especially in part 2, you can kind of make things up. Remember, you don't have to answer. He doesn't know the truth. So, let's say, for example, in part 2, he might ask you something like, "What kind of food do you like?" Well, or he might say something like, "Do you like pizza?" Well, you don't have to say yes. You don't have to say no. He doesn't know the truth. So you can tell him anything. You can say, "I love pizza. I love to eat in Italian restaurants. I love to eat meatballs and tomato sauce on top of the pizza." And the idea is to generate language. You don't need to tell him the truth. He doesn't know it. Of course, you don't want to make crazy stories because that just doesn't make any sense. But language, try to generate language. That's what's so important. Yeah, as long as they know as well, right? Yeah, it doesn't really matter. They don't know. Câu hỏi thứ hai rất là thú vị ạ, là trong bài nói của mình thì tôi có thể tạo nên những câu chuyện nó không thật một chút được không? Có thể là một số bạn thì sẽ thấy câu hỏi đấy nếu như mình make up, mình làm nó hơi giảm lên một chút thì nó sẽ hay hơn, có nhiều thứ nói hơn chẳng hạn. Thì thầy vừa trả lời ạ là hoàn toàn ổn nếu như bạn có thể xây dựng nên một câu chuyện và bạn sử dụng tốt vốn từ, vốn ngữ pháp của bạn và xây dựng nên một câu chuyện thể hiện ra khả năng ngôn ngữ của mình. Đây không phải là bài thi về đúng hay sai, về thật hay không thật, mà dù sao thì giám khảo cũng không thể biết được là câu chuyện đấy có đúng hay không, đúng không ạ? Tất nhiên là bạn cũng không nên làm nên một câu chuyện nó quá là hoang đường, nhưng mà việc bạn đưa ra những tình tiết không thật hoặc là không đúng với cả những gì bạn đang suy nghĩ nó cũng không sao cả, miễn là bạn làm tốt, nói tốt ạ. Câu hỏi thứ ba, Should I use grammar structure as complex as in writing text? Well, of course, part of the mark is going to be your grammar. So, anytime you can introduce using some higher level grammar is absolutely a great idea. Don't confuse yourself. My general theory is to simple is generally better, unless you're really confident with those grammar structures. So don't try something new and make a big mistake. But if you know how to use the passive tense or to reduce your relative clauses while you're speaking, and to make complex compound sentences, of course you should do that. But again, don't experiment. It's not time to try new things. It's time to use the information that you already know how to do. Câu hỏi thứ ba, các bạn đưa ra là mình có nên sử dụng những cấu trúc ngữ pháp phức tạp như là trong phần thi viết hay không? Và thầy vừa trả lời, nếu như bạn tự tin và bạn nhuần nhuyễn về cách sử dụng thì tất nhiên đấy luôn luôn là một ý tưởng rất hay để thể hiện ra được rằng bạn có vốn ngữ pháp rất cao. Nhưng bài thi nói không phải là nơi mà bạn sử dụng nơi bạn sử dụng những thứ hoàn toàn mới mà bạn chưa thuần thục, chưa kỹ lưỡng. Khi mà bạn sử dụng những thứ gì nó quá mới mẻ mà bạn chưa thành thục với nó thì rất có thể bạn sẽ dễ dàng bị nhầm lẫn và đưa ra những lỗi sai. Thế thì còn tệ hơn là bạn dùng những cấu trúc thông thường mà bạn đã quen thuộc rồi. Và một lần nữa, câu trả lời của thầy là sẽ rất tốt nếu như bạn áp dụng được những cấu trúc phức tạp. Nhưng bạn nên make sure, bạn nên chắc chắn rằng mình sử dụng nó đúng và sử dụng nó thành thạo.
Câu hỏi thứ tư bọn mình nhận được là how important the idioms in speaking test. If I don't use the idioms, will I get the low score? Well, the problem with idioms is that if you use the idioms wrong, you just sound wrong. So if you're really confident with how to use an idiom accurately, you can certainly introduce one, particularly in part 2 when you're talking about these kind of general ideas. I wouldn't throw them in just because you think you need to use an idiom, because again, if you don't use them correctly, you just sound kind of strange. So make sure that you're really aware of how the idiom works with the language that you're trying to convey in order for it to be effective. Otherwise, you're not going to do very well. It's a wrong way to speak again. Right? Yeah. Và câu hỏi thứ tư hơi giống với câu hỏi thứ ba vừa rồi, tức là câu hỏi thứ ba là việc sử dụng những cấu trúc ngữ pháp phức tạp, thì câu hỏi thứ tư này là việc sử dụng những idioms, tức là các bạn sẽ sử dụng từ với level cao hơn một chút, những thành ngữ với level cao hơn một chút so với những ngôn ngữ bình thường. Thì thầy cũng có nói là sẽ rất là tốt nếu như bạn tự tin về khả năng sử dụng những thành ngữ của mình, nhưng khi mà bạn sử dụng sai thì cái câu mà bạn nói ra, ý tưởng nghe nó sẽ rất là lạ và nó sẽ có thể là nó sẽ không đúng lắm khi mà dịch ra nghĩa. Và một lần nữa thầy nhấn mạnh là chỉ khi bạn tự tin, chỉ khi bạn thành thục thì bạn mới nên sử dụng thôi, đừng nên cố quá, bởi vì khi sử dụng sai thì nghe nó sẽ rất là kỳ. Câu hỏi thứ 5 là what if I don't know how to explain my answer in English? You can use some little techniques during the test. Like for example, maybe you really didn't understand the question, and that could be a problem. So, and during part 3 speaking, you can say, would you please repeat the question for me? Ask him to restate the question. This will give you a little bit of time to maybe think about it differently, or maybe he'll say it in a way that you understand it. So you're allowed to do that 1 or 2 times. Don't do it too many times, because then it means you just don't understand enough. But if you need a rephrasing, you can get one, and that could help you. Câu hỏi thứ 5 vừa rồi nghĩa là làm thế nào nếu như tôi không biết cách diễn tả câu trả lời của mình trong tiếng Anh. Câu hỏi này nó cũng khá là khó, bởi vì đây là đang trong một bài thi tiếng Anh mà bạn đặt ra câu hỏi là làm sao nếu như tôi không thể diễn tả được câu trả lời của mình. Thì thầy cũng có nói là cái này thì về phần câu trả lời này thì nó chỉ hoàn toàn mang tính technique, tức là những cái bí quyết nho nhỏ thôi, bởi vì không thể nào mà thay đổi những gì sự chuẩn bị vốn có của bạn về kiến thức được, mà chỉ là những kỹ thuật nho nhỏ thôi. Ví dụ như khi bạn chưa hiểu lắm về câu hỏi thì bạn có thể yêu cầu giám khảo nhắc lại câu hỏi một lần nữa, hoặc có thể mong giám khảo diễn tả một cách khác về câu hỏi đấy cho các bạn. Thứ nhất là các bạn sẽ có thêm thời gian để chuẩn bị, và thứ hai là các bạn sẽ hiểu câu hỏi một cách rõ ràng hơn, và mong là khi mà các bạn hiểu câu hỏi rõ ràng hơn rồi thì các bạn sẽ có những cái idea, những cái ý tưởng trong đầu để giúp các bạn trả lời câu hỏi. Câu thứ 6 là how can I extend my answer? Sometimes you might run out of ideas, and the best thing to do is you shouldn't just stop. You're going to have to think about how to give yourself a little bit of extra time and extra information. So let's say, for example, you're talking about a special event, and maybe the topic is a sporting event, like we did. Well, then just change. Think about a party, a celebration. You've got to keep going. So find an additional information that relates to it. Don't just stop. Say, oh, I can't think of an event. Celebrations, parties, things that relate to events. You have to keep going, or the examiner can't mark you for your language. Very important. Câu trả lời và câu gợi ý của thầy về phần câu hỏi như sau. Câu hỏi ở đây là làm thế nào để tôi có thể kéo dài ra hoặc là mở rộng ra phần câu trả lời của mình. Thầy có nói là đúng là trong bài thi thỉnh thoảng bạn có thể gặp phải những tình huống như là không có bất kỳ ý tưởng nào trong đời để nói ra ngay lúc đấy cả. Nhưng khi ấy bạn đừng dừng lại, tức là đừng để một khoảng trống giữa mình và giám khảo như vậy. Hãy cố gắng nghĩ trong đầu ra những chủ đề có liên quan, có thể ít có thể nhiều, nhưng đừng dừng lại và hãy cố gắng tiếp tục với những chủ đề có liên quan. Ví dụ như phần vừa rồi, phần nói của Hải là có câu hỏi về một sự kiện thể thao, thì có thể là ngay lúc đấy bạn chưa thể nào nghĩ ra được những sự kiện thể thao mà mình
mình cảm thấy đáng nhớ hoặc là có thể nói hay về nó, bạn cần thời gian để nghĩ. Nhưng bạn Hải vừa rồi đã rất hay ở chỗ là bạn lái sang một chút về những cái thông tin liên quan. Thầy có nói là có thể lúc đấy chưa thể nào nghĩ ra được là mình nói gì về một sự kiện thể thao, nhưng mà có thể nói về một vài những cái buổi kỷ niệm, một vài buổi sự kiện ở Hà Nội mà rất là đáng nhớ. Bạn có thể lái câu chuyện sang một hướng như vậy, nhưng đừng dừng lại, hãy mở rộng câu trả lời của mình theo hướng mà mình có thể kiểm soát được. Câu thứ 7 là if I make mistake, should I correct immediately or continue speaking? If you catch your mistake, like say for example you missed a verb tense, and maybe it's you suddenly use the present tense for the past. If you make a quick correction, that's okay. Now you don't want to start repeating full sentences that you just made a mistake with, but if you do have a small grammar error, correct it immediately and just go on. Because it shows that you're aware of the grammar problem. Now, if you're making so many mistakes that it's causing you a fluency issue, the answer is you should if you can, but again, it shouldn't be excessive. It shouldn't be excessive correction. Câu hỏi thứ 7 vừa rồi, nếu như tôi nhận ra là tôi đã gây ra một vài lỗi trong bài thi nói của mình thì tôi có nên sửa luôn không? Hay là cứ bỏ qua nó và nói tiếp thôi? Thầy vừa trả lời với những lỗi nhỏ mà bạn phát hiện ra thì bạn có thể sửa nó luôn. Ví dụ như là bạn nhận ra mình dùng sai động từ, mình chia sai động từ, ok, bạn sửa luôn. Nhưng là những lỗi nhỏ thôi, chứ không phải là bạn nhận ra là câu trước mình sai và mình lặp lại cả một câu dài thì không nên. Và kể cả những lỗi nhỏ đi chăng nữa, khi bạn lặp đi lặp lại nhiều lần thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến tính trôi chảy của bài nói của bạn. Do vậy là mình cũng nên tự cảm nhận và nên tự tiết chế về phần trả lời. Tức là với những lỗi nhỏ, 1-2 lần thì không sao, nhưng kể cả những lỗi nhỏ mà bạn sửa đi sửa lại nhiều quá thì giám khảo cũng sẽ đánh giá không cao đâu. Câu tiếp theo bọn mình nhận được là what should I prepare within 1 minute preparation in part 2? Yeah, you have your 1 minute, and this is a really great opportunity to quickly mark down some of these vocabulary words that you think might be interesting. Because what's so important here is you're going to forget words if you don't write them down and you just start speaking to the examiner. So if you think of some really good words, write them so they're right in front of your face and you don't forget them when you start speaking. I think that's really, really helpful. Of course, you want to organize the sequence of your speaking. What do you want to say first, second, third? Now, you've only got a minute, so you don't have a lot of time to do all of this. So, key vocabulary words, key ideas, just the main points, don't write very much, and then just relax. Câu hỏi vừa rồi bạn có hỏi về phần bài nói thứ hai thì các bạn sẽ có 1 phút để chuẩn bị, tức là bạn sẽ được một tờ giấy nốt và bạn chuẩn bị trong vòng 1 phút cho bài nói của mình. Thì bạn có hỏi là bạn nên chuẩn bị gì trong vòng 1 phút ấy, và thầy vừa trả lời có 2 ý tưởng chính mà các bạn nên bám theo, tức là trong vòng 1 phút đấy sẽ là một thời gian rất quý giá cho các bạn để chuẩn bị, và các bạn nên chú ý đến keywords và key ideas, tức là ý tưởng chính của các bạn là gì và những từ ngữ mà các bạn nghĩ là nó sẽ rất là thú vị để nói, để make sure rằng trong suốt bài nói của mình bạn không quên sử dụng nó. Thứ nhất là về keywords thì như thầy đã nói là nên đưa ra những từ ngữ mà bạn cảm thấy nó sẽ rất là thú vị và nó bám sát vào bài nói của mình. Và thứ hai là về những ý tưởng chính, và nên sắp xếp được là cái nào bạn sẽ nói trước, cái nào bạn sẽ nói sau. Và mình cũng có một tips nho nhỏ thôi là bạn có thể sử dụng những cái từ mà gợi ý về phần câu hỏi ý, tức là câu hỏi thì sẽ có phần là who, what, when, nói về thời gian, nói về địa điểm, nói về ai tác động đến việc đấy, hoặc là how, tức là bạn làm những việc đấy như thế nào. Nó cũng là một cái tips rất là hay cho các bạn khi mà các bạn note ra. Và đừng ghi quá nhiều, bởi vì các bạn chỉ có 1 phút để ghi, và trong cái phần bài nói mà các bạn ghi quá nhiều thì chính các bạn cũng sẽ bị rối rắm trong phần mình vừa viết ra. Và sau đấy thì hãy relax và nói thôi. Câu hỏi tiếp theo là is body language and eye contact with examiner important? Oh yeah, absolutely. That shows the level of confidence that you have in your speaking. So if you're able to look directly at the examiner and have a relaxed position, don't put your hands down. Keep your hands down here. Maybe use them a little bit for some gestures. Don't get crazy, but nice, relaxed, open, a little bit, and some nice eye contact. That's pretty much what you need. Yeah. And does they affect to the best score?
Well, it certainly can affect. It certainly can affect how the examiner feels about you, and anything that you can do to help get that score is important. You're not really being marked on your eye contact and your hand movements. No, that's not true. But if the examiner has one person who does not do has very low confidence and no hand gestures and very nervous, and he has another person with extremely high confidence, who is he going to think more about? Who's going to get the higher score? The one with the high confidence. That's true. So you have to think about that. I think it's important. I think it affects their feeling about you. Câu hỏi vừa rồi là về mình dùng body language, tức là ngôn ngữ cơ thể, và eye contact, tức là sự kết nối của mình với giám khảo qua ánh mắt thì có quan trọng hay không trong phần bài nói. Thì thầy vừa nói là tất nhiên là sẽ không có một cái band score chính xác để chấm là người này dùng eye contact thì sẽ được bao nhiêu điểm, hoặc là dùng body language thì sẽ được bao nhiêu điểm, nhưng sẽ là rất rõ ràng để các bạn so sánh giữa hai thí sinh. Một người thì tỏ ra là rất tự tin với việc sử dụng những ngôn ngữ cơ thể và có sự kết nối với giám khảo, và một người thì kém tự tin hơn, cũng như không có bất cứ sự kết nối nào và tỏ ra rất là căng thẳng trong suốt quá trình nói. Tất nhiên là chính các bạn thôi, các bạn cũng sẽ prefer, cũng sẽ đánh giá cao hơn và sẽ muốn cho người mà tự tin với việc sử dụng những ngôn ngữ cơ thể điểm cao hơn, và điều ấy thì nó chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến feeling, tức là đến cảm giác của giám khảo đối với các bạn thôi, nhưng nó cũng sẽ ảnh hưởng tốt nếu như các bạn biết cách sử dụng và biết cách gọi là cũng nên tiết chế một chút, đừng nên quá crazy, nhưng nếu các bạn biết cách sử dụng thì nó sẽ là một yếu tố rất là tốt lên band score của các bạn. Câu tiếp theo bọn mình nhận được là how can I improve my pronunciation? As I always tell every student, to be honest with you, improving your pronunciation is really about practicing. If you don't practice every day, you're not going to improve, and you need to practice outside of class. And it's important that you can find either other students that have a very high level or find some native speaking friends to work together with you. In addition, you can do some techniques such as following the speaking sounds on video conferences like TED Talks and more formal speaking presentations that you can find on the internet, and following how they put their sentences together. Those are a couple of techniques. There's many ways. You have to take a whole class in pronunciation, so those are some basic methods right there. Câu hỏi vừa rồi là một câu hỏi bọn mình cũng nhận được khá là nhiều lần, là làm thế nào để tôi có thể nâng cao phần khả năng phát âm của mình. Và mình nhớ là ở lần livestream gần đây nhất thì thầy cũng đã trả lời một câu hỏi tương tự, và hôm nay thầy Brett thì cũng đưa ra những ý tưởng cũng như vậy. Tức là điều quan trọng nhất để các bạn nâng cao được khả năng phát âm chính là luyện tập. Các bạn luyện tập, cần luyện tập hàng ngày, dành thời gian ra để luyện tập, không chỉ trên lớp học mà cả ngoài lớp học nữa. Và quan trọng là các bạn nên tìm ra môi trường để mình có thể practice, luyện tập. Mình nên có những người bạn mà một là với level phát âm cao hơn mình, rất là cao, và thứ hai là nên tìm ra những người nói tiếng Anh bản xứ để các bạn có thể học theo, phát âm theo, hoặc là nếu như điều đấy khó thì các bạn hoàn toàn có thể tìm trên internet và hãy theo sự hướng dẫn của họ, hoặc đơn giản là hãy nghe họ nói, mình copy theo. Và mình nhớ là lần trước thầy cũng đưa ra một bí quyết rất là hay, tức là các bạn nên chủ động ghi âm lại giọng nói của mình, nghe đi nghe lại để biết được là mình với cả bản mẫu thì còn cách bao xa, mình với cả bản mẫu thì mình sai những cái gì. Và chính sự luyện tập, không có gì khác mà sự luyện tập có thể giúp các bạn. Và vừa rồi cũng chính là câu hỏi cuối cùng mình giúp các bạn trả lời trong buổi livestream ngày hôm nay. Và Access xin gửi lời cảm ơn chân thành tới thầy Brett cũng như bạn học viên đã tham gia để buổi chia sẻ ngày hôm nay diễn ra thành công. Cảm ơn các bạn học sinh đã quan tâm theo dõi, và mong rằng những lời khuyên và chia sẻ từ thầy Brett sẽ giúp các bạn có được sự chuẩn bị tốt nhất và đạt điểm cao trong bài thi IELTS nói chung, và đặc biệt là phần IELTS Speaking.